Nga phản công tổng lực với 8 mũi xung kích. Kênh Military Samari đưa tin, lực lượng Moscow đã chiếm lại khoảng 10 ngôi làng trong các cuộc phản công ở Kursk trong những ngày gần đây. Theo thông tin hiện tại từ phía đông, cuộc phản công đang diễn ra. Phóng viên Egor Elisit cho biết, Nga tổ chức 8 mũi xung kích đồng loạt xông lên từ nhiều hướng khiến đối phương hoảng loạn chống đỡ và cuối cùng hoặc bị hạ gục hoặc phải tháo chạy. Có những báo cáo nói về các cuộc phản công tiếp theo theo hướng Suha, nhưng hiện tại vẫn chưa có đủ thông tin xác nhận về điều này. Lữ đoàn 103 của lực lượng Kiev chịu trách nhiệm phòng thủ, nơi đã bị tràn ngập theo các báo cáo của Ukraine. Với cuộc tấn công này, quân Nga đang giảm nguy cơ bị bao vây xung quanh Luva. Theo thống kê mới nhất, lực lượng Moscow đã giành lại được khoảng 145 km vuông lãnh thổ. Quân đội Nga đã tiến thêm một bước nữa ở Toretsk, nơi họ chiếm được trạm xăng ở trung tâm thành phố với sự xác nhận trực quan. Cuộc tấn công cũng đang tiếp tục theo hướng Pozor, giống như trong vài ngày qua, tập trung vào phía nam. Giao tranh ác liệt nhất diễn ra ở làng Uren, nơi lực lượng Moscow chiếm giữ các vị trí ở phía nam và phía đông. Một vạc dầu nhỏ đã hình thành bao vây lực lượng Kiev. Việc chấp thuận cho Kiev sử dụng các hệ thống vũ khí phương Tây sâu trong lãnh thổ Nga đang được thảo luận. Trong vài ngày tới, rất có thể Ukraine sẽ nhận được sự cho phép. Điều này sẽ cản trở việc Nga sử dụng bom lượn Pháp, vì các sân bay xung quanh có thể bị tấn công và các máy bay chiến đấu với bom hạng nặng chỉ có thể bay trong một phạm vi nhất định. Nga chiếm phần lớn Uren. Kênh Azovka cho biết, trên hướng Zakhovky, quân đội Nga tiếp tục tấn công Uren và đạt được thành công lớn. Từ phía trường số 13, lực lượng Moscow tiến đến phố Bozan Menitsky và tiếp tục di chuyển. Hội quân tại đây với mũi xung kích đang phát triển từ ngoại ô phía đông Lesoka. Sau đó, quân đội Nga tiến xa hơn về phía bắc, chiếm toàn bộ trung tâm thị trấn. Lực lượng vũ trang Ukraine rút lui về sân vận động Ukraine dưới sự che chở của bãi thải của mỏ. Quân đội Nga cũng đang tiến về phía bắc thị trấn. Sau khi băng qua đường ray, họ áp sát đường cao tốc Selizorvo, Suvino và chỉ còn chưa đầy 2 km nữa là cắt đứt được tuyến huyết mạch này. Vì vậy, AFU sẽ không thể di chuyển an toàn dọc theo đường cao tốc. Điều này sẽ ảnh hưởng tới các trận chiến ở cả Uren và Selizorvo. Kursk, Ukraine lấn vào quận Lvov giữa lúc Nga phản công. Theo kênh G3, tại vùng Kursk, quân đội Nga tiếp tục phản công và đang cố gắng phát triển những thành quả của những ngày trước. Cùng lúc đó, AFU đã phát động các cuộc tấn công vào quận Lvov, nhưng không thể xâm nhập sâu vào lãnh thổ Nga. Tại quận Zhenevo, có những trận chiến ở vùng lân cận Nagor. Về phía đông bắc, theo các cảnh quay xuất hiện trực tuyến, lính dù Nga đã mở rộng vùng kiểm soát về phía Bimovka và chiếm một phần khu rừng. Điều này sẽ cho phép họ phát triển thành công về phía đông và phía nam. Tình hình của Obukhorka vẫn chưa rõ ràng, bất chấp các tuyên bố của Nga về việc chiếm lại được khu định cư. Một số nguồn tin cho biết vẫn có các cuộc không kích vào ngôi làng. Tuy nhiên, đây có thể là các cảnh quay lưu trữ từ đầu cuộc phản công của lực lượng Moscow. Tại quận Suha, thông tin trái ngược xuất hiện trên tuyến Zhezhny-Pozheki. Theo các tuyên bố của Bộ Quốc phòng Nga về các cuộc không kích vào các mục tiêu ở Malaysia, Novaya và Orlovka, gián tiếp xác nhận đối phương vẫn hiện diện ở đó. Trong các khu rừng phía đông Zhezhny cũng có một lượng lớn các đội hình Ukraine trong nhiều ngày liên tiếp bị không quân Nga nhắm mục tiêu, sử dụng cả bom nhiệt áp nặng nửa tấn. Ở khu vực phía đông Suha, có những trận chiến cục bộ, nhưng không có thay đổi đáng kể nào ở các vùng kiểm soát. Quân đội Nga đã đẩy lùi một số cuộc tấn công của AFU ở khu vực Panaseeka, đồng thời phân tán một nhóm bộ binh địch ở phía tây rút sơ Kayanopeka bằng cách tung UAV ra săn đuổi. Nga tiếp tục phát triển ở Pozor và Donetsk. Kênh G3 đưa tin, lực lượng Moscow tấn công các mục tiêu của đối phương ở Dnipropetrovsk và Odessa. Ngược lại, AFU cố gắng tấn công sân bay Olenia ở khu vực Murmansk bằng máy bay không người lái. Theo hướng Pozor, quân đội Nga đang tiến về phía bắc Novozorivka và chiến đấu ở khu vực trung tâm của Zorivka. Tại Donetsk, các đơn vị của họ đã thực sự kiểm soát được Uren. Ở Nam Donetsk, lực lượng Moscow đang chuẩn bị tiến vào mỏ Yuzhno số 3 tại phía tây Vone và đã củng cố trong khu công nghiệp và các khu nhà gỗ ở phía nam. Trong đêm 10 rạng ngày 11 tháng 9, AFU đã cố gắng chiếm một giàn khoan khí đốt ngoài khơi ở Biển Đen, nhưng đã chịu tổn thất và phải rút lui. Có tin cho rằng trong số 14 tàu cao tốc của Ukraine thì có tới 8 chiếc bị tiêu diệt với khoảng 60 lính đặc nhiệm thiệt mạng, chỉ có 6 chiếc chạy thoát được. Bộ Tổng tham mưu Ukraine có 93 cuộc đụng độ trong 24 giờ qua. Urenka Pravda đưa tin. Báo cáo tối ngày 11 tháng 9 của Bộ Tổng tham mưu Ukraine cho biết 93 cuộc đụng độ đã xảy ra trên mặt trận trong vòng 24 giờ qua, dữ dội nhất là ở hướng Zakhovky và Pozor. Báo cáo có đoạn, kể từ đầu ngày, đã có 93 cuộc đụng độ, 23 trong số đó đang diễn ra. Đối phương tiến hành 5 cuộc tấn công tên lửa và 49 cuộc không kích với 59 bom KAB, 625 cuộc tấn công bằng UAV và thực hiện 3.671 cuộc pháo kích. Bộ Tổng tham mưu Ukraine khẳng định lực lượng phòng vệ bẻ gãy hầu hết các đợt xung phong của Nga ở Kharkov, Liman, Sever, Toretsk, Zakhovky, Zembalki và Ozekho. Tình hình theo hướng Dnieper không có bất kỳ thay đổi đáng kể nào. Tại Pozor, AFU đã đẩy lùi 30 cuộc tấn công và đột kích của đối phương. Zepitate, Nga đã chiếm Lesoka ở Donetsk. Các nhà phân tích từ kênh Zepitate có liên hệ với Tổng cục Tình báo Quốc phòng Ukraine, GUZ đã cập nhật bản đồ vào rạng sáng ngày 12 tháng 9.
Lưu ý rằng quân đội Nga đã chiếm Lysychansk ở vùng Donetsk. Báo cáo viết đối phương đã chiếm Lysychansk và cũng tiến gần Lysychansk, Leka, Neveze và Urenka và khu vực xung quanh. Ukraine cảnh báo không kích nhiều nơi do UAV. Đối phương không quân Ukraine trên Telegram cho biết, tối ngày 11 tháng 9, quân đội Nga đã phóng một số nhóm UAV tấn công vào lãnh thổ Ukraine. Báo động không kích đã được phát ra ở Kiev và nhiều nơi khác. Bản đồ không kích ghi nhận vào lúc 21 giờ 45 phút, một nhóm UAV được báo cáo ở biên giới của các vùng Kharkov và Sumy đang hướng về vùng Poltava. Tiếp đó, từ 22 giờ 17 phút đến 23 giờ 51 phút, UAV Nga xuất hiện ở Zemenchu, Dnieper, Donetsk và Dnepropetrovsk. Vào lúc 22 giờ 24 phút, một tên lửa được báo cáo ở Chernihiv đang hướng về Kiev. Sau đó thêm một tên lửa khác được ghi nhận ở vùng Chernihiv hướng về Ni. Lúc 0 giờ 26 phút ngày 12 tháng 9, không quân Ukraine báo cáo về sự di chuyển của UAV Nga ở Sumy, Poltava, Dnepropetrovsk, Kyzyvoza, Nilae, Kherson, Kharkov, Cherkasy, Kiev, Chernihiv, Vinnytsia, Hitomi. Tới 5 giờ 35 phút, tức 9 giờ 35 phút theo giờ Việt Nam, UAV vẫn liên tục xuất hiện trên lãnh thổ Ukraine. Kết quả và hậu quả của cuộc tấn công đang được làm rõ. Nga cử binh sĩ không có kinh nghiệm chiến đấu tới Volchan Urenka Pravda đưa tin. Vitalisa Zanse, phát ngôn viên của chính quyền vùng Kharkov phát biểu trên sóng truyền hình cho biết, quân đội Nga đã triển khai những người lính không có kinh nghiệm chiến đấu để tăng cường cho các hoạt động tấn công ở Volchan. Ông nói, lữ đoàn trinh sát và tấn công tình nguyện số 4 mang tên Alexander Nevsky của Nga đã được triển khai theo hướng này. Họ đã chịu tổn thất khá nặng nề, và hiện tại, quân nhân từ lữ đoàn cơ giới xung kích độc lập số 128 đang tăng cường cho họ. Nhưng theo dữ liệu mới nhất, các đơn vị được triệu tập để thực hiện các hoạt động tấn công trực tiếp ở Volchan có trình độ huấn luyện khá thấp, họ chưa từng tham gia bất kỳ hoạt động chiến đấu nào. Guardian, Anh cho phép Ukraine bắn tên lửa Storm Shadow vào Nga. theo Guardian, trích dẫn nguồn tin từ chính phủ Anh cho biết, London đã quyết định cho phép Kiev sử dụng tên lửa hành trình Storm Shadow tấn công các mục tiêu ở Nga. Quyết định sử dụng Storm Shadow để tấn công các mục tiêu của Nga được cho là đã được đưa ra một cách bí mật và có khả năng sẽ không được công bố. Một trong những nguồn tin lưu ý với The Guardian rằng, nếu không có quyết định như vậy, chuyến thăm chung của Ngoại trưởng Anh David Lammy và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tới Kiev sẽ không diễn ra. Báo này cũng nhận định, phía Anh được cho là có thông báo công khai về việc sử dụng tên lửa tầm xa để tấn công Nga là quá khiêu khích. Cũng theo báo cáo, hoàn toàn có khả năng Ukraine sẽ có thể sử dụng Storm Shadow với một số hạn chế nhất định để tránh các cuộc tấn công liều lĩnh hoặc không cần thiết. Vấn đề tấn công tầm xa vào Nga dự kiến sẽ được thảo luận trong cuộc gặp giữa Thủ tướng Anh Keir Starmer và Tổng thống Mỹ Joe Biden tại Nhà Trắng vào thứ Sáu tuần này, ngày 13 tháng 9. Các phương tiện truyền thông trước đây đã đưa tin rằng Anh ủng hộ ý tưởng sử dụng tên lửa Storm Shadow tập kích vào các mục tiêu ở Nga, nhưng không công khai kêu gọi điều này vì họ lo ngại mối quan hệ với Mỹ sẽ xấu đi. Ông Zelensky bình luận về các cuộc tấn công tầm xa vào Nga. European Pravda đưa tin, Tổng thống Volodymyr Zelensky nói rằng không biết liệu ông có thảo luận với Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken về việc cho phép Kiev tấn công vũ khí tầm xa vào các mục tiêu ở Nga hay không, nhưng hy vọng sẽ có quyết định như vậy. Tổng thống Zelensky xác nhận rằng ông sẽ hội đàm với Ngoại trưởng Blinken vào tối thứ Tư, nhưng chưa biết kết quả sẽ thế nào. Tôi có lạc quan về quyết định cho phép chúng tôi sử dụng vũ khí tầm xa của họ không? Thật không may, điều đó không phụ thuộc vào sự lạc quan của tôi, nó phụ thuộc vào sự lạc quan của họ, ông nói thêm. Đồng thời, nhà lãnh đạo Ukraine bày tỏ hy vọng về một số quyết định mạnh mẽ có ý nghĩa quan trọng đối với Kiev. Dù thế nào đi nữa, tôi cũng đang trông chờ vào cuộc đối thoại với Tổng thống Biden trong tháng này, nhưng cuộc đối thoại hàng tuần, hàng tháng của chúng tôi với Mỹ rất quan trọng đối với chúng tôi. Họ cung cấp cho chúng tôi sự hỗ trợ quân sự và tài chính lớn nhất. Chúng tôi trông chờ vào điều đó và chúng tôi không thể giành chiến thắng nếu không có nó, nhà lãnh đạo Ukraine tin tưởng. Trước đó, Tổng thống Biden ám chỉ rằng Mỹ có thể dỡ bỏ các hạn chế đối với việc Ukraine sử dụng vũ khí tầm xa trên lãnh thổ Nga. Ukraine sa lầy ở Kursk, Nga đẩy mạnh tấn công xé nát phòng tuyến Donbass. Nhóm quân Ukraine ở vùng Kursk trên lãnh thổ Nga đang ở thế tiến thoái lưỡng nan, muốn rút lui nhưng không thể. Họ chỉ có thể cắn răng tiếp tục đối đầu với quân đội Nga. Ukraine sa lầy ở mặt trận Kursk. Truyền thông phương Tây mới đây đánh giá cuộc đột kích của quân đội Ukraine vào khu vực Kursk và kết luận rằng hoạt động này không bền vững. Theo đó, quân đội Ukraine, AFU đã tung từ 20.000 đến 30.000 quân vào khu vực Kursk. Tuy nhiên, kể từ khi bắt đầu chiến dịch, họ đã mất hơn 11.000 quân và hàng trăm xe tăng và xe bọc thép. Tỷ lệ tổn thất trong chiến dịch này chắc chắn đặt ra thách thức nghiêm trọng đối với khả năng chiến đấu liên tục của AFU. Tối ngày 31 tháng 8, quân đội Nga đã tiêu diệt một đơn vị Ukraine đang trên đường hành quân tới khu vực biên giới Sumy, Kursk. Hành động này càng chứng tỏ Kiev vẫn đang đưa thêm quân đến khu vực Kursk, nhưng hiệu quả chiến lược của họ bị nghi ngờ. Các nhà quan sát quân sự Mỹ và châu Âu coi cuộc đột kích Kursk là một phần quan trọng trong kế hoạch phản công của quân đội Ukraine vào mùa hè năm 2024. Ngoài việc tạo dư luận quốc tế tích cực,
Hành động này còn nhằm mục đích buộc Nga phải rút quân khỏi chiến trường Donbass để cứu viện cho mặt trận Kursk. Tuy nhiên, ý định chiến lược này đã không diễn ra như mong đợi của Ukraine và NATO. Moscow chẳng những không rút quân khỏi mặt trận Donbass mà thay vào đó, họ ổn định tình hình ở Kursk bằng cách huy động quân từ nội địa và gây thương vong nặng nề cho nhóm quân đối phương vượt biên giới bằng hỏa lực tầm xa. Điều này cũng buộc AFU phải triển khai thêm lực lượng tinh nhuệ ở tiền tuyến để tiếp viện cho mặt trận Kursk, làm suy yếu thêm khả năng chiến đấu của họ ở các chiến trường khác. Sự bất lực của tướng Siki và sai lầm chiến lược của Ukraine tình hình chiến sự tại khu vực Kursk cuối cùng đã vượt quá khả năng dự đoán và kiểm soát của AFU. Để bảo toàn thắng lợi ở Kursk, quân đội Ukraine đã phải hy sinh tuyến phòng thủ vững chắc của vùng Donbass. Nếu để mất thành phố Potro, có tầm quan trọng về mặt chiến lược, được phương Tây coi là tín hiệu cho thấy tuyến phòng thủ Donbass của Ukraine đã sụp đổ. Sai lầm này không chỉ khiến lực lượng phòng thủ của quân đội Ukraine ở khu vực Donbass dễ bị tổn thương hơn, mà còn có thể tác động sâu sắc đến tình hình toàn chiến trường. Tình báo Anh đưa ra cảnh báo hiếm hoi rằng Potro, trung tâm chiến lược hậu cần quan trọng cuối cùng của Ukraine ở khu vực Donbass, có thể sớm bị đe dọa. Nếu dự đoán này trở thành sự thật, chiến trường Donbass sẽ sớm tiến tới bước ngoặt quyết định. Vẫn theo tình báo Anh, trong tuần qua, các đơn vị Nga đã tăng tốc đáng kể bước tiến về phía thành phố quan trọng chiến lược Potro ở phía tây tỉnh Donetsk, miền đông Ukraine. Thành phố Potro là trung tâm hậu cần quan trọng của lực lượng Kiev trong khu vực và sự thất thủ của thành phố này có thể gây ra những hậu quả nghiêm trọng trong tương lai. Quân đội Nga đã tiếp cận khu vực ngoại ô thành phố trong phạm vi 5 km. Diễn biến này đánh dấu một thời điểm quan trọng trong cuộc chiến giành quyền kiểm soát vùng Donetsk. Các lực lượng Ukraine đang tăng cường các vị trí của họ bên trong trung tâm Potro để chuẩn bị phòng thủ thành phố này. Trước diễn biến nghiêm trọng kể trên, Tổng tư lệnh quân đội Ukraine, tướng Alexander Siki đã phải thừa nhận rằng tình hình trên chiến tuyến Donetsk rất khó khăn đối với Ukraine. Ông nói tình hình ở hướng tấn công chính của quân đội Nga rất khó khăn, nhưng bằng cách nào đó chúng tôi đã mắc sai lầm. Tuyên bố này chắc chắn đã bộc lộ những sai lầm và khó khăn của quân đội Ukraine ở cấp độ chiến lược. Sai lầm hết bước này đến bước khác, các hành động mạo hiểm của quân đội Ukraine ở khu vực Kursk chẳng những không đạt được kết quả như mong đợi, mà còn thực sự làm trầm trọng thêm tình hình khó khăn của họ ở khu vực Donbass. Nga xé nát tuyến phòng thủ của Ukraine ở Donbass. Bộ Quốc phòng Nga ngày 8 tháng 9 cho biết, sau hơn một tháng triển khai chiến dịch tấn công Kursk, Ukraine đã mất hơn 11.220 binh sĩ, cùng 87 xe tăng, 74 xe bọc thép chở quân cùng nhiều vũ khí, thiết bị quân sự khác. Mặc dù thông tin trên chiến trường của cả Nga và Ukraine nói chung là khác xa với sự thật, nhưng bất kể thông tin của Nga có đáng tin cậy hay không, điều đó thực sự có nghĩa là các mục tiêu mà Ukraine muốn đạt được bằng cách tấn công lãnh thổ Nga về cơ bản đều chưa đạt được. Nói một cách thẳng thắn, Ukraine ban đầu muốn có thêm lợi thế thương lượng cho mình bằng cách tấn công lãnh thổ Nga, phá vỡ tình hình bế tắc trên chiến trường khi đưa giao tranh vào chính nước Nga để giảm bớt áp lực. Nhưng hiện tại, hàng nghìn lính Ukraine tinh nhuệ tấn công lãnh thổ Nga đã bị loại khỏi vòng chiến đấu. Đương nhiên, mục tiêu của Tổng thống Volodymyr Zelensky không thể đạt được. Không chỉ vậy, báo Financial Times của Anh cho biết, do phải triển khai số lượng lớn binh sĩ tấn công lãnh thổ Nga, nên AFU ở khu vực Donetsk bị thiếu hụt. Tranh thủ cơ hội, quân Nga đẩy mạnh tấn công, xé nát phần phía đông của tuyến phòng thủ Ukraine. Rõ ràng chiến thuật tiên phát chế nhân của Tổng thống Zelensky nhằm đánh thẳng vào Kursk ban đầu được cho là sẽ gây chấn động thế giới, nhưng hóa ra lại là sự lãng phí tiền bạc, nhân lực, vũ khí, khiến họ rơi vào trạng thái bị động hơn. Nhiều nhận định cho rằng nhóm quân Ukraine đang ở trên lãnh thổ Nga đang ở thế tiến thoái lưỡng nan, muốn rút lui nhưng không thể. Họ chỉ có thể cắn răng tiếp tục đối đầu với lực lượng Moscow. Nếu Tổng thống Zelensky quyết định từ bỏ lãnh thổ Nga mà họ đã chiếm được, điều đó có nghĩa là trực tiếp khẳng định chiến dịch thất bại. Nhưng ai sẽ chịu trách nhiệm về cái giá mà quân đội Ukraine phải trả? Rõ ràng AFU không thể tiếp tục giành được nhiều kết quả hơn bởi Nga đã phản ứng và sắp xếp lại các tuyến phòng thủ. Nói cách khác, Ukraine lại một lần nữa tự đặt mình vào tình. Nga cảnh báo nóng phương Tây, tung binh lực đánh bại Ukraine ở Kursk. Ngoại trưởng Nga tuyên bố lực lượng Moscow liên tục đẩy quân đội Ukraine ra khỏi tỉnh Kursk và chắc chắn sẽ hoàn thành nhiệm vụ này. Số lượng các cuộc tấn công có chủ đích vào các cơ sở dân sự, các vụ nổ súng vào dân thường Nga đang tăng mạnh mỗi ngày. Chúng ta có thể thấy tất cả những điều này, bao gồm cả trong khuôn khổ cuộc xâm nhập có động cơ khủng bố của Ukraine ở khu vực Kursk, nơi mà lực lượng Kiev đang liên tục bị đánh bật và sẽ tiếp tục bị đẩy lùi. Chắc chắn là như vậy, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov phát biểu tại một cuộc họp với các đại sứ về vấn đề Ukraine hôm 12 tháng 9. Ngoại trưởng Nga cũng nhấn mạnh, các cuộc tấn công khủng bố vào cơ sở hạ tầng dân sự và dân thường ở các khu vực Belgorod và Bryansk, cũng như các vụ phóng máy bay không người lái tấn công định kỳ ở các khu vực biên giới khác của Nga đã diễn ra trong hơn một năm. Ông Lavrov cáo buộc chính phương Tây đã cung cấp cho Ukraine các loại vũ khí tấn công được sử dụng trong các cuộc tấn công khủng bố. Sau khi phương Tây chuyển giao những vũ khí này, họ làm ngơ về cách chúng được sử dụng.
Phương Tây nói rằng, từ thời điểm vũ khí vượt qua biên giới Ukraine và đại diện của lực lượng Ukraine sử dụng chúng không còn là vũ khí của chúng tôi nữa, chúng trở thành của Ukraine và Kiev có thể làm bất cứ điều gì họ muốn với việc sử dụng những vũ khí này. Đây là những gì Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg, người đứng đầu chính sách đối ngoại EU Joseph Borrell và nhiều chính trị gia EU và NATO khác đã nói, ông Laos nói thêm. Theo nhà ngoại giao Nga, quyết định cho phép Ukraine sử dụng vũ khí tầm xa để tấn công bên trong lãnh thổ Nga đã được đưa ra từ lâu và giờ đây phương Tây đang sử dụng chiêu trò truyền thông để công khai quyết định này trước công chúng. Chúng tôi biết rõ rằng phương Tây gọi cuộc chiến mà họ đang tiến hành với Nga là cuộc chiến sinh tồn. Họ tìm cách gây ra thất bại chiến lược cho chúng tôi, ông Laos tuyên bố. Thiếu tướng Ati Alauzino, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị, Quân sự của lực lượng vũ trang Nga kiêm chỉ huy đơn vị biệt kích đặc nhiệm Ahmed hôm nay nói rằng lực lượng Ukraine đã chịu tổn thất nặng nề sau những nỗ lực tiến công thất bại ở một số khu vực của tỉnh Kursk. Trong khu vực của chúng tôi, đối phương đã cố gắng tiến qua theo hai hướng trong ngày qua. Họ đã không thành công và chịu tổn thất nặng nề. Chúng tôi tiếp tục xóa sổ lực lượng đối phương, phá hủy thiết bị của họ. Chúng tôi đang cố gắng cô lập đối phương để ngăn họ di chuyển tự do. Các đơn vị của chúng tôi đã phần lớn thành công trong việc này. Đối phương cũng đang chịu tổn thất nặng nề về thiết bị, ông nói. Tướng Alauzino nhấn mạnh rằng tình hình vẫn khó khăn nhưng vẫn trong tầm kiểm soát. Ông cho biết Ukraine cũng đã cố gắng giành lại vị trí vào hôm qua theo hướng Tetkino. Các đơn vị hoạt động ở đó, bao gồm lính thủy đánh bộ và lính dù, đã đẩy lùi đối phương một cách hiệu quả trong vài ngày qua và giành được chỗ đứng trong khu vực đó, ông nói thêm. Tổng thống Vladimir Putin hôm 5 tháng 9 tuyên bố nhiệm vụ thiêng liêng của lực lượng vũ trang Nga là làm mọi cách để đẩy lùi đối phương khỏi Kursk, nơi Kiev phát động cuộc xâm nhập lớn nhất của lực lượng nước ngoài vào lãnh thổ Nga kể từ Thế chiến II. Theo Tổng thống Putin, bằng cách điều động một số lượng lớn đơn vị được huấn luyện tốt vào khu vực biên giới Nga, Ukraine đã làm suy yếu khả năng phòng thủ của chính nước này và cho phép Moscow đẩy nhanh tốc độ tiến công ở miền đông Ukraine. Trong khi đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky nói rằng cuộc tấn công vào tỉnh Kursk là một nỗ lực nhằm lưới chiến tranh đến lãnh thổ Nga, buộc Nga phải đàm phán hòa bình và tạo ra vùng đệm để ngăn chặn các cuộc tấn công của Moscow vào khu vực Sumy. Nhật Bản viện trợ khẩn cấp giúp Việt Nam khắc phục hậu quả bão Yagi. Chính phủ Nhật Bản thông qua Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, JICA đã quyết định viện trợ vật tư cứu trợ khẩn cấp giúp Việt Nam khắc phục thiệt hại do bão gây ra. Ngày 11 tháng 9, hưởng ứng lời kêu gọi của chính phủ Việt Nam, chính phủ Nhật Bản thông qua Cơ quan Hợp tác Quốc tế Nhật Bản, JICA đã quyết định viện trợ vật tư cứu trợ khẩn cấp, thiết bị lọc nước, tấm plastic đa chức năng để khắc phục những thiệt hại do bão gây ra tại Việt Nam. Dựa trên tinh thần nhân đạo và mối quan hệ hữu nghị giữa Nhật Bản và Việt Nam, chính phủ Nhật Bản đã quyết định chuyển hàng viện trợ khẩn cấp nhằm giúp người dân trong vùng bị ảnh hưởng vượt qua hậu quả thiên tai liên quan đến thiệt hại xảy ra do bão Yagi. Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio đã gửi điện thăm hỏi đến Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vào ngày 10 tháng 9. Vào ngày 11 tháng 9, Ngoại trưởng Nhật Bản Kamika Ayoko cũng gửi điện thăm hỏi đến Bộ trưởng Ngoại giao Bùi Thanh Sơn. Tôi vô cùng đau lòng khi được tin vừa qua, cơn bão số 3, bão Yagi kèm theo mưa lớn và gió mạnh đã đổ bộ vào Việt Nam, khiến nhiều người dân Việt Nam bị thiệt mạng, gây thiệt hại nặng nề cho Việt Nam. Thay mặt cho chính phủ và nhân dân Nhật Bản, tôi xin bày tỏ niềm tiếc thương sâu sắc đến các nạn nhân đã thiệt mạng trong cơn bão cũng như gia đình các nạn nhân, đồng thời xin gửi lời động viên chân thành nhất đến người dân bị thiệt hại do cơn bão. Thủ tướng Kishida Fumio chia sẻ trong điện thăm hỏi, là một người bạn thân thiết của nhân dân Việt Nam, từ tận đáy lòng, tôi cầu mong các địa phương của Việt Nam bị thiệt hại do cơn bão sớm vượt qua khó khăn, khôi phục sản xuất, đời sống sinh hoạt của người dân sớm trở lại bình thường. Tôi xin chia sẻ rằng chính phủ Nhật Bản luôn đồng hành cùng Việt Nam, sẵn sàng hỗ trợ các nhu cầu cần thiết của Việt Nam trong khả năng có thể, Thủ tướng Kishida Fumio nhấn mạnh.